Xin chào các bạn trader. Chào mừng quay trở lại với kênh chia sẻ kiến thức Forex thực chiến. Có bao giờ các bạn nghe đến cụm từ thi quỹ Forex chưa? Nhiều trader nói rằng mình không có nhiều vốn, muốn thi quỹ để giao dịch tiền thật lên đến hàng trăm nghìn đô mà không cần bỏ vốn lớn. Vậy thi quỹ Forex là gì? Làm sao để thi đậu? Quy tắc, chi phí và rủi ro ra sao? Quan trọng nhất, nên chọn quỹ nào uy tín, không scam. Trong video này, tôi sẽ hướng dẫn các bạn từ A đến Z về thi quỹ Forex, giúp các bạn hiểu rõ bản chất, tính toán chi phí thực tế và biết cách chọn quỹ phù hợp với phong cách giao dịch của mình. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Trước hết, cùng trả lời câu hỏi: thi quỹ Forex là gì? Thi quỹ hay còn gọi là Prop Firm Challenge là hình thức mà các công ty quỹ đầu tư cho phép trader thi để chứng minh năng lực. Nếu các bạn vượt qua bài test, quỹ sẽ cấp vốn để các bạn giao dịch và chia lợi nhuận theo tỷ lệ nhất định, thường là 80-20 hoặc là 90-10. Nói cách khác, quỹ đầu tư tiền, trader đầu tư kỹ năng. Thay vì bỏ ra 10.000 đô hay là 100.000 đô, trader chỉ cần trả một khoản phí thi nhỏ, chứng minh khả năng kiểm soát rủi ro là đã có cơ hội quản lý số vốn lớn. Đây là cách rất nhiều trader chuyên nghiệp hiện nay đang dùng để kiếm lợi nhuận ổn định mà không cần vốn ban đầu lớn. Bây giờ chúng ta sẽ cùng đi tìm hiểu quy trình thi quỹ tiêu chuẩn. Hầu như quỹ nào cũng tương tự như nhau, nó gồm 3 cái bước chính. Bước thứ nhất đó là chọn gói vốn thi. Các bạn chọn gói thi phù hợp, ví dụ gói 10.000 đô, 50.000 đô hoặc là 100.000 đô. Phí dao động sẽ từ 100 cho đến 600 đô tùy gói và tùy quỹ. Có thể là vì tính cạnh tranh thì một số quỹ nó sẽ cho chúng ta những cái gói với cái phí thi ban đầu nó nhỏ hơn. Và khá là nhiều quỹ khi mà các bạn hoàn thành những cái chỉ tiêu cũng như là yêu cầu ở giai đoạn đầu thì các bạn sẽ được hoàn lại phí thi. Và cái việc có hoàn lại phí thi hay không ấy thì các bạn nên đọc kỹ quy định của từng quỹ. Bước thứ hai, đây là giai đoạn thử thách. Đây là bước khó nhất. Trader cần đạt mức lợi nhuận mục tiêu, thường là 8 cho đến 10% tài khoản mà không được vi phạm giới hạn rủi ro. Lấy ví dụ, daily drawdown hay là rủi ro một ngày không quá 10%. Rủi ro cho toàn bộ tham gia thử thách là 10% tổng tài khoản. Thời gian thi thì có thể là 30 ngày giao dịch. Ở một số quỹ thì họ không quy định cái thời gian thi cho cái giai đoạn thử thách này. Đấy, các bạn tham gia cái khoảng thời gian bao nhiêu cũng được. Nếu các bạn đạt được lợi nhuận kỳ vọng, không vi phạm quy định của quỹ thì các bạn sẽ vượt qua được vòng 2. Bước thứ ba là xác minh. Lúc này quỹ sẽ yêu cầu dễ hơn. Thường chỉ cần đạt 5% lợi nhuận và đảm bảo kiểm soát được rủi ro. Sau khi vượt qua, quỹ sẽ cấp tài khoản thật để các bạn giao dịch và rút lợi nhuận. Và để có thể rút lợi nhuận ấy thì cũng tùy thuộc vào quỹ khác nhau nhé. Khi các bạn giao dịch trên những cái tài khoản thật đó, các bạn đạt cái chỉ tiêu về lợi nhuận ở con số nhất định thì các bạn sẽ được rút lợi nhuận về. Và lợi nhuận ở đây thì như cái phần trước tôi cũng đã có nói, nó tùy thuộc vào tỷ lệ chia của từng quỹ khác nhau. Đấy, có thể là 80-20 hoặc là 90-10. Các bạn lưu ý đó là khi thi quỹ thì có những cái quy tắc cực kỳ quan trọng mà các bạn không thể vi phạm. Dưới đây là 3 quy tắc mà các bạn cần phải nắm. Thứ nhất đó là quản lý rủi ro chặt chẽ. Ví dụ, bạn không bao giờ để thua quá 5% trong một ngày, dù cơ hội có tốt đến đâu. Hãy luôn đặt stop loss và tính toán khối lượng lệnh hợp lý, bởi vì chỉ một lệnh sai cũng đi luôn cả bài thi. Quy định thứ hai đó là không giao dịch tin mạnh. Nhiều quỹ cấm giao dịch trong cái khoảng thời gian trước và ngay sau khi những cái tin tức mạnh được phát hành. Ví dụ như là tin non-farm payroll, tin CPI, tin FOMC. Bởi vì khi những cái tin tức này được phát hành ấy thì thị trường nó biến động rất là mạnh, cái độ rủi ro nó sẽ cao. Do vậy là quỹ nó sẽ có những cái quy định liên quan đến cái việc giao dịch quanh cái khoảng thời gian có tin tức này. Có thể là trước hoặc là sau tin 2 phút. Ở đây thì nó cũng tùy thuộc vào cái gói mà các bạn tham gia trong cái quỹ đó nhé. Có những cái gói thì nó lại cho phép các bạn tham gia giao dịch khi có tin tức mạnh. Nói chung là các bạn cần phải để ý đến cái thông tin này khi mà tham gia từng cái gói cụ thể. Quy tắc thứ ba đó là giao dịch có kế hoạch. Một số quỹ theo dõi thói quen giao dịch. Ở đây thì họ không chỉ quan tâm đến lợi nhuận đâu ạ. Họ tính điểm cho tính kỷ luật của trader. Vì vậy, bạn hãy giao dịch đều đặn, không all in, không đánh bạc để nhanh đạt target. Quá trình đăng ký tham gia thi quỹ thì ngoài cái chi phí ban đầu mà các bạn cần phải nộp ấy, thì các bạn cũng nên để ý đến một số những cái chi phí ẩn trong quá trình hoạt động đó. Bạn nên tính toán thêm. Thứ nhất đó là phí split và commission, tùy thuộc vào nền tảng giao dịch, ví dụ MetaTrader 4, MetaTrader 5 hay là Ctrader. Và cũng xem là cái quỹ đó nó cho phép chúng ta giao dịch trên cái sàn nào nữa. Tiếp theo đó thì chúng ta cũng nên để ý đến cái phí swap hay là phí qua đêm. Trong trường hợp các bạn giao dịch theo cái chiến lược dài hạn, swing trading hoặc là position trading thì các bạn nên để ý đến cái phí swap này. Và cũng nên để ý đến phí thi lại. Chẳng may các bạn bị trượt
Nhiều quỹ sẽ cho các bạn giảm giá hoặc là miễn phí khi thi lại nếu như các bạn không vi phạm quy tắc. Tuy nhiên, cái điều này thì không phải quỹ nào cũng áp dụng. Thứ nữa đó là các bạn nên để ý đến cái thời gian chờ duyệt. Có thể là từ 24 giờ cho đến 5 ngày sau khi đậu thì bạn mới được cấp tài khoản thật. Để giúp cho các bạn có thể chọn được một cái quỹ giao dịch tốt cũng như là quỹ không bị scam ấy, thì dưới đây tôi nêu lên 3 cái tiêu chí vàng để các bạn có thể tham khảo. Thứ nhất đó là chúng ta nên để ý đến cái việc minh bạch thông tin cũng như là giấy phép hoạt động của quỹ. Bạn nên kiểm tra quỹ xem là nó có địa chỉ rõ ràng hay không, website có minh bạch hay không, và website đó đã hoạt động được lâu hay là chưa, có chính sách payout công khai hay không. Nhiều quỹ lớn thường công bố số liệu trader đã được trả tiền mỗi tháng. Tiêu chí thứ hai đó là uy tín cộng đồng. Các bạn có thể vào các cái diễn đàn như là Trustpilot, ForexPage Army hoặc là Reddit để xem phản hồi. Nếu thấy nhiều những cái review tiêu cực như là quỹ không trả lợi nhuận hay là khóa tài khoản vô lý thì các bạn nên tránh xa. Tất nhiên, những cái thông tin thì các bạn nên tìm hiểu hai chiều nhé. Cũng có thể là một vài người họ muốn phá đám một cái quỹ nào đó thì họ sẽ đưa ra những cái bình luận không tốt. Cho nên là các bạn cũng cần phải kiểm tra kỹ đầy đủ những cái thông tin trước khi đánh giá cái độ uy tín của nó. Quy tắc thứ ba đó là chính sách rút lợi nhuận rõ ràng. Quỹ uy tín cho phép rút đến 80-90% lợi nhuận theo chu kỳ 2 tuần hoặc là 1 tháng. Một số quỹ tốt còn hỗ trợ rút qua USDT hoặc là Vscreen, rất tiện lợi cho trader Việt Nam. Đó thì quá trình tìm hiểu về quỹ, khi mà các bạn nắm được 3 cái quy tắc này hay là 3 cái tiêu chí này thì các bạn sẽ có thể chọn được cho mình những cái quỹ có được cái độ uy tín cao cũng như là có thể hỗ trợ tốt cho các bạn trong cái quá trình giao dịch và kiếm tiền lâu dài trong cái lĩnh vực Forex này. Ở trên đây thì tôi có gợi ý một vài cái quỹ uy tín được cộng đồng tin tưởng, các bạn có thể tham khảo. Các bạn có thể tìm đến các cái quỹ như là FTMO, FundSnake, The Fund Trader, Choose Forex Fund, Sapphire, MyFund Epic, vân vân. Đây là một vài quỹ gợi ý thôi. Tất nhiên khi các bạn muốn tìm hiểu cụ thể về một cái quỹ nào đó thì các bạn nên đọc kỹ các cái điều khoản và điều kiện của nó. Mỗi bên nó sẽ có những cái luật thi riêng, các bạn không nên chỉ chọn theo review. Chính sách của một cái quỹ thì nó cũng có thể thay đổi theo giai đoạn. Cho nên là trước khi mà chúng ta quyết định ra tiền để tham gia một cái quỹ nào đó thì chúng ta nên đọc kỹ các cái thông tin. Một số những cái mẹo để giúp cho các bạn có thể đậu được trong cái quá trình thi quỹ Forex. Và đây là những cái lời khuyên dành cho các bạn mới nhé. Thế còn những cái bạn mà đã có nhiều kinh nghiệm rồi thì tất nhiên các bạn đã có cái đường đi riêng của mình. Khi đó các bạn có thể bình luận thêm ở bên dưới video để có thể nhiều người khác được biết thêm thông tin cũng như là chúng ta có thể trao đổi thêm nhé. Thì 3 cái mẹo giúp tăng tỷ lệ thi đậu quỹ đó là gì ạ? Thứ nhất đó là chúng ta nên luyện tập demo trước. Nói chung là quá trình giao dịch quỹ hay là quá trình giao dịch thực tế trên tài khoản của bạn ở những cái sàn khác nhau cũng thế thôi. Chúng ta nên luyện tập trên những cái tài khoản demo trước. Hãy giao dịch theo những cái điều kiện hệt như là cái quỹ đó nó quy định để xem là cái khả năng quản lý vốn cũng như là cảm xúc của bản thân mình ra làm sao. Khi đó thì tham gia thực vào quỹ rồi thì các bạn mới tăng được cái tỷ lệ đậu. Thứ hai nữa đó là trong quá trình tham gia ở cái bước thứ hai, tham gia vào thử thách để có thể đủ cái chỉ tiêu quỹ nó cấp vốn cho các bạn ấy thì các bạn nên giữ cái drawdown thấp, không cần vội đạt target là 8 đến 10%. Các bạn chỉ cần ổn định 0,5 cho đến 1% mỗi ngày là đủ, hoặc thậm chí có thể là thấp hơn. Và cái mẹo thứ ba đó là chơi ít nhưng chất. Bạn nên chọn thời điểm giao dịch tốt, tránh tin mạnh và chỉ nên vào lệnh khi thật sự có xác suất cao. Có thể nói, nhiều trader trượt quỹ không phải là do thiếu kiến thức mà do thiếu kỷ luật và kiểm soát tâm lý. Các bạn hãy xem thi quỹ như là một bài test của bản thân, không chỉ là bài kiểm tra để lấy vốn mà là bài học rèn luyện để trở thành trader chuyên nghiệp. Và trên đây cũng là toàn bộ những cái thông tin liên quan đến việc thi quỹ Forex mà tôi muốn gửi đến các bạn. Trong quá trình tìm hiểu, nếu như có gì thắc mắc, các bạn có thể để lại bình luận ở bên dưới video. Team sẽ hỗ trợ và trả lời các bạn trong thời gian sớm nhất. Trước khi rời đi, đừng quên cho video một like cũng như bấm vào nút đăng ký, bấm vào quả chuông bên cạnh để có thể cập nhật những thông tin mới nhất khi mà kênh phát hành.